Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thi đại học bắt đầu. Phát thanh kỷ luật phòng thi 1. Đừng viết văn môn ngữ văn vào ban ngày. Hai giáo viên giám thị chỉ có hai mắt. Mặc áo đỏ. Dùng bút đỏ chứ không phải gậy điện. Cũng không phải đề thi 3, đừng ồn ào. Âm thanh ghi âm đột ngột dừng lại. Ba giáo viên giám thị mặc áo trắng, mang đề thi bước vào phòng thi. Họ đều có 3 mắt. Cầm đề thi, không có bút đỏ. Thi đại học bắt đầu. Phát thanh kỷ luật phòng thi. Tiếng dòng điện lẫn lộn với tiếng người kêu than thở. Tịch, dưới đây phát kỷ luật phòng thi 1, làm quen phòng thi trước. Trước khi thi phải làm quen phòng thi trong thời gian quy định. Vì vào sai phòng thi, ngồi sai chỗ và làm trễ kỳ thi chính thức, tự chịu trách nhiệm. Sau khi chính thức bắt đầu thi mà vẫn chưa ngồi đúng chỗ quy định. Xử lý 6 phạm kỷ luật. Tôi nhìn về bục giảng. 3 giáo viên giám thị mặc áo trắng đứng yên lặng. Họ chỉ có 2 mắt. Cầm đề thi chứ không phải bút đỏ. Nhưng tôi vừa mới rõ ràng thấy họ có 3 mắt. Mắt của chùm giám thị ở trung tâm trán, như nữ giám thị Nhị Lăng Thần ở ngực trái. Như đầu dao còn một giám thị không có miệng. Vị trí miệng dài ra khỏi bóng mắt, rơi ra mắt. Nhưng bây giờ họ đều là người bình thường. 2 mắt, 1 mũi, 1 cái miệng. Và các thí sinh khác trông cũng rất bình tĩnh. Chẳng lẽ vừa rồi chỉ là ảo giác? Là do tôi áp lực quá lớn. Phát thanh cuối cùng cũng kết thúc. Tiếng chuông reo lên. Giáo viên giám thị bắt đầu phát đề thi và thẻ trả lời. Môn đầu tiên là ngữ văn, nhưng đề thi được phát ra lại là tiếng Anh. Tôi kẹp thẻ trả lời lên đề thi, viết tên, khẩu hiệu và các thông tin cá nhân. Vào lúc này, thông qua thẻ trả lời, tôi mơ hồ thấy đề thi thật bất ngờ có vài dòng chữ đỏ. Quy tắc thi đại học sinh tồn. 1. Đừng viết văn môn ngữ văn vào ban ngày. 2. Giám thị có 2 mắt, mặc áo đỏ, dùng bút đỏ chứ không phải gậy điện. Cũng không phải đề thi. 3. Đừng ồn ào, giữ yên lặng. Nếu không bạn sẽ chết. 4. Đừng từ chối bất kỳ yêu cầu nào của quỷ dữ, đặc biệt là họ mặc áo trắng, khi họ cầm đề thi. 5. Đừng viết tiếng Anh lúc trời tối. Xong rồi, các bạn học sinh đã nhận đề thi và thẻ trả lời chưa? Chùm giám thị hỏi. Anh ta mặc áo trắng. Anh ta cầm đề thi trong tay. Chờ đã, anh ta không phải vừa phát đề thi xuống sao? Dưới đây bắt đầu phát đề thi toán. 2 giáo viên khác bắt đầu phát đề thi toán và thẻ trả lời. Tôi nhìn chằm chằm vào tay chùm giám thị. Trong tay anh ta đột nhiên xuất hiện một tờ đề thi ngữ văn. Thi đại học không nên thi từng môn một sao? Sau một lúc mà lại phát đề thi ngữ văn, toán và môn thứ 3, tất cả được phát cho chúng tôi. Vào lúc này, nữ giám thị xuất hiện bên cạnh bàn tôi. Cô ta đưa đề thi cho tôi. Đừng lo lắng, hãy thi tốt. Nữ giám thị nói một cách dịu dàng. Quy tắc thi đại học sinh tồn trên đề thi tiếng Anh đã biến mất. Nữ giám thị đi trên giày cao gót nửa phần, bình tĩnh đi tới bàn trước của tôi phát đề thi. Tôi thấy trong đôi giày da nhỏ của cô ta là một đôi chân dế nhuộm tuyết. Quy tắc thi đại học sinh tồn trên đề thi tiếng Anh lại dần dần hiện lên. 6. Đừng để người khác phát hiện bạn có thể nhìn thấy câu hỏi dê. Nữ giám thị vẫn đang phát đề thi. Mỗi bước đi, trên mặt đất lại để lại một dấu chân nghỉ. Tôi nín thở. Nhịp tim như nước mắt, mồ hôi lạnh lan tỏa khắp cơ thể. Bạn học sinh này. Nữ giáo viên đột nhiên quay đầu nhìn tôi. Khuôn mặt cô ấy nở nụ cười như mặt trời, ấm áp và dịu dàng như gió xuân. Bạn sao vậy? Bạn có bị đau không? Áo trắng của cô ấy tôn lên vẻ mặt rất khỏe mạnh, cũng làm cho mắt ở ngực trái của cô ấy đầy máu trở nên nổi bật, đặc biệt rõ ràng. Tất cả mọi người trong phòng thi đều rất yên lặng, như thể chỉ có tôi có thể nhìn thấy đôi mắt đầy máu đó. Tôi cố gắng mỉm cười, bụng đau. Muốn đi vệ sinh. Nhanh đi đi. Cố gắng quay lại trước khi kỳ thi kết thúc. Nữ giáo viên lập tức đi tìm giám thị di động. Rất nhanh, một người phụ nữ mặc đồ đen đã bước vào. Bạn muốn đi vệ sinh phải không? Theo quy định, tôi phải ở cùng bạn suốt quá trình. Tôi gật đầu. Nhìn thấy mắt của nữ giáo viên trên ngực không còn nữa. Giám thị dẫn tôi đến nhà vệ sinh nữ cùng tầng. Tôi ở trong phòng riêng, cô ấy đứng ngoài cửa. Bởi vì tôi đã xem qua đề thi. Để ngăn chặn gian lận, tôi không thể đóng cửa. May mắn là cô ấy cũng là nữ, chỉ nhìn thôi đã ổn. Thi đại học rất nghiêm khắc trong việc ngăn chặn gian lận.
Ngay cả giấy vệ sinh cũng không được dùng giấy của mình. Tôi mở tờ giấy vệ sinh mà giám thị di động đưa cho. Khi mở đến lớp 2, bên trong thật sự có chữ. Thực ra người mặc đồ đen có thể tin tưởng, nhưng đừng sử dụng bất kỳ thứ gì họ đưa cho bạn. Giám thị di động mặc đồ đen. Giấy vệ sinh là của cô ấy đưa cho tôi. Xong rồi à? Giám thị mặc đồ đen hỏi tôi. Tôi do dự một lúc. Được rồi, mau lau sạch đi và quay lại thi. Tay tôi nắm giấy vệ sinh run rẩy nhẹ. Tôi phải tin vào những chữ xuất hiện ra từ không khí sao? Ôi cô Lý, cô có ở đây à? Vào lúc này, một giám thị mặc áo đỏ bước vào. Sao vậy? Lại có học sinh vừa bắt đầu thi mà đi vệ sinh. Ôi đúng rồi. Bạn ấy bị đau bụng. Giám thị mặc đồ đen thở dài. Thi đại học này sao ăn uống còn lơ là như vậy? Tay tôi trượt một chút. Giấy vệ sinh rơi vào mép bàn. Giám thị di động mặc áo đỏ cũng đưa cho tôi một gói khăn giấy. Đừng lo lắng, hãy thi tốt. Cảm ơn thầy chia cô. Ưu tiên tin rằng có, không tin là không có. Tôi không dùng giấy vệ sinh mà giám thị mặc đồ đen đưa cho. Tôi quay lại phòng thi, mơ hồ như mọi người đều đang làm đề tiếng Anh. Bỗng trời tối lại. Quy tắc thi đại học. 5. Khi trời tối thì không nên làm đề tiếng Anh, nhưng các bạn học sinh đều đang viết nhảm nháp. Trời hoàn toàn tối. Trong lóc không bật đèn. Đầu mọi người giống như những ngọn nến đã được thắp sáng. Trong bóng tối tỏa ra ánh sáng ấm áp, mọi người đều đang làm đề tiếng Anh. Sẽ có chuyện kinh hoàng xảy ra không? Tin tôi như treo lơ lửng ở cổ họng. Tôi nhìn về bục giảng. 3 giáo viên mặc áo trắng. Toàn thân họ tỏa ra ánh sáng trắng thuần khiết. Không ai có con mắt thứ ba. Tôi nhìn vào quy tắc thi đại học trên đề thi. Vẫn không thể bình tĩnh. Chuyện này thực sự là chuyện gì vậy? Vào lúc này, ánh sáng quanh tôi trong bóng tối dần dần sáng lên. Tôi ngẩng đầu lên, phát hiện áo của cậu nam ngồi trước đang đổi màu phát sáng. Hôm nay anh ấy mặc áo ngắn tay màu tối, nhưng bây giờ, áo của anh ấy phai màu và chuyển sang trắng khi nhìn bằng mắt thường. Dần dần tỏa ra ánh sáng giống hệt ánh sáng trắng thuần khiết của giám thị. Thật đáng sợ hơn nữa, lưng anh ấy mọc ra 2 cánh lớn. Đây là gì? Thiên thần sao? Tôi không dám thở. Ánh sáng càng lúc càng nhiều, càng lúc càng sáng. Tôi kinh hoàng nhận ra, tất cả áo của các bạn học sinh xung quanh đang đổi màu. Khi vào phòng thi, mọi người đều mặc những bộ quần áo rực rỡ màu sắc. Nhưng bây giờ, tất cả mọi người đang nhanh chóng đổi màu áo sang trắng. Trừ tôi, tay cầm bút của tôi bắt đầu run rẩy. Trên đề thi tiếng Anh, chữ viết của quy tắc thi đại học ngày càng đỏ. 5 quy tắc thi đại học, khi trời tối không nên làm đề tiếng Anh. Tôi nhìn vào trên đó, không biết khi nào, đột nhiên xuất hiện thêm 6 dấu chấm than lớn. Nhưng tất cả mọi người xung quanh đều đang làm đề tiếng Anh. Họ đều biến thành thiên thần. Còn tôi kinh hoàng nhận ra, chân đôi của tôi đang biến thành chân dê. Tôi run rẩy mở đề thi tiếng Anh. Quy tắc thi đại học thứ 5, khi trời tối không nên làm đề tiếng Anh, nhưng dấu chấm than trên đó được viết tay, bởi vì dùng lực nên đã rách giấy. Nhưng những người xung quanh đều đang làm đề tiếng Anh. Họ đã mọc cánh thiên thần. Còn tôi mọc chân dê. Tại sao tôi phải tin vào những gì trên tờ giấy? Đó chỉ là một số thứ dựa trên. Những thứ vô lý xuất hiện từ không khí. Tại sao ban ngày không thể viết văn môn ngữ văn? Tại sao khi trời tối không thể làm đề tiếng Anh? Tại sao người mặc áo đen có thể tin tưởng, nhưng người mặc áo trắng lại là quỷ dữ? Không có lý do, không có cơ sở, không đáng để tin tưởng. Tôi đã viết tên của mình trên đề thi tiếng Anh. Giá của áo sơ mi là 9 bảng và quần là 15. Phần nghe tiếng Anh tự động bắt đầu. Tôi thấy chân dê của mình đang nhanh chóng phai màu. Áo ngắn tay của tôi bắt đầu phai màu và phát sáng. Lưng tôi ngứa ngáy. Dường như có thứ gì đó đang mọc lên. Cuối cùng tôi cũng biến thành thiên thần với cánh chắp lại. Quy tắc thi đại học màu đỏ trên đề thi biến mất. Tôi an tâm làm bài dưới ánh sáng thánh. Sau tiếng dòng điện ngắn ngủi rít rách, phần nghe tiếng Anh dừng lại, thay vào đó là tiếng nói hiền từ của người già. Con tôi, làm ơn hãy tin tôi, bên ngoài là địa ngục, đây là vùng đất trong sạch duy nhất. Chỉ bằng cách tuân thủ các quy tắc dưới đây, mới có thể ở lại đây mãi mãi. Ngày đầu tiên sau khi trời sáng nhất định phải viết văn môn ngữ văn. Giám thị giám sát thứ 2 có 3 mắt. 2 mắt nhìn vào Trần Thị,
Mắt thứ ba giao tiếp với ma quỷ và thần linh. Họ mặc áo trắng, cầm quyển thước đo biểu trưng cho quyền uy, và quyển đề thi biểu trưng cho trí tuệ. Đừng tin người cầm bút đỏ. Bút đỏ đại diện cho sự lừa dối, gây rối, tội lỗi và vu khống. Thứ tư, tránh xa quỷ dữ mặc áo đỏ. Thứ năm, khi trời sáng không nên làm đề tiếng Anh. Thứ sáu, thân hình dê là dấu hiệu của tội lỗi. Khi bạn thấy, hãy ngay lập tức báo với giám thị. Họ sẽ giết quỷ dữ để bảo vệ bạn. Thứ bảy, không ai mặc áo đen. Nếu bạn thấy điều đó, hãy ngay lập tức báo với giám thị mặc áo trắng. Hãy để hắn dẫn bạn đi khám bệnh. Phát thanh bị gián đoạn bởi vì giám thị trong lớp thi này đã phát hiện một người mặc áo đỏ. Bây giờ xin mọi học sinh dừng làm bài. Phía sau phát thanh, tất cả học sinh trong lớp như những robot nhận lệnh cùng lúc. Hành động ngăn nắp đặt bút lên bàn, chuẩn bị gọn gàng. Tôi hòa mình vào giữa, không nhận ra mà cũng học theo họ. Như một học sinh tiểu học thẳng người lên nhiều lần. Chỉ có học sinh mặc áo đỏ vẫn đang viết bài nhiệt tình. Tôi cố gắng sử dụng tầm nhìn phụ để nhìn vào bài của cậu ấy. Học sinh này. Giám thị giám sát mỉm cười bước tới trước mặt tôi. Anh ta rút ra một cây gậy điện từ túi quần. Chờ đã, gậy điện. Da đầu tôi rùng mình. Anh ta làm sao để đút thứ to vậy vào túi quần chật chội như vậy? Anh ta mỉm cười nhìn tôi. Trên ngực dần hiện lên đôi mắt dạng dao sắc bén đầy máu. Thiếu không làm binh sĩ trong kỳ thi. Gậy điện quấn quanh tia sét. Kêu gì rào? Tôi còn chưa kịp phản ứng, anh ta vẫn mỉm cười, đưa đầu gậy điện đè lên eo tôi. Cảm giác bỏng rát lan truyền, tôi hét lên kính tiếng. Trong khi đó, trong tâm trí tôi, đột nhiên, quy tắc thi đại học trên đề thi hiện ra. 3. Đừng ồn ào, giữ yên lặng. Nếu không, bạn sẽ chết. À, tôi hét lên đau đớn. Giám thị cuối cùng đã lấy đi cây gậy điện. Tôi ngã quỵ xuống đất. Cô ấy vẫn mỉm cười cầm cây gậy điện. Cô ấy nhẹ nhàng cúi đầu nhìn tôi, học sinh này. Làm bài thi không được gian lận đâu nhé. Đừng giết tôi. Đừng, tôi thở hổn hển. Cô ấy mỉm cười ngồi xổm xuống. Cô ấy nhẹ nhàng vuốt tóc tôi. Đừng ồn ào, giữ yên lặng. Nếu không, cô ấy lại tiến tới gần. Cô ấy cười bằng giọng chỉ chúng tôi có thể nghe thấy. Bạn sẽ chết. Tôi ngạc nhiên một chút. Tại sao giáo viên giám thị lại nói với tôi quy tắc thi đại học thứ 3? Chẳng lẽ cô ấy biết tôi đã thấy cái đó, những quy tắc xuất hiện lấp ló? Hoặc nói cách khác, quy tắc này vì lý do nào đó dùng cho cả hai phía, tôi không biết. Tâm trí tôi rối tung lên. Theo lời nói của quy tắc thi đại học, những người mặc áo trắng và có 3 mắt là quỷ dữ. Học sinh này. Quỷ dữ như thiên thần đưa tay trắng tinh đến tôi. Đứng dậy, ăn trước trái cây và thư giãn đi. Rồi tập trung làm bài thi. Tôi mới chú ý thấy tất cả các thí sinh khác đều rời đi. Họ đứng thành vòng quanh lớp học. Cánh bay chập lại phía sau, kết nối thành một bức tường trắng kín đáo. Tôi phát hiện rằng cánh bay của mình đã biến mất. Học sinh mặc áo đỏ trước đây cũng đã biến mất. Thay vào đó là một đống râu tây. Một đống hình dạng kỳ lạ. Râu tây đầy nước chảy ra. Giám thị của bạn nói với nụ cười. Tất cả mọi người đều đến lấy trái cây nào. Các thí sinh có cánh bay yên lặng xếp hàng. Mỗi người đều đi đò lấy một đống râu tây. Đó thật sự là một đống râu tây. Mềm mại và rất dính. Giống như kem mận tan chảy. Cuối cùng đến lượt tôi. Tôi học theo các thí sinh khác cúi xuống lấy một đống râu tây. Nhưng đợi đã, giám thị thứ 3 đã chặn tôi lại. Miệng anh ấy lại biến thành mắt. Khi nói, bóng mắt anh ấy nhấp nhô ra ngoài. Như thể có thể rơi xuống bất cứ lúc nào. Cánh bay của bạn đâu rồi? Tất cả thí sinh trong phòng thi đều có cánh bay. Chỉ riêng tôi không có. Cánh bay của tôi đã biến mất. Khi tôi không biết. Đột nhiên biến mất. Chùm giám thị chặn giám thị thứ 3. Mắt thứ 3 ở trung tâm tràn sáng chói. Không sao, anh ấy chỉ mắc phải lỗi mà tất cả thí sinh đều có thể mắc phải. Anh ấy sẽ sửa chữa. Nói xong, anh ấy hỏi tôi đúng không? Tôi thấy dây chuyền cửa hàng trong tay giám thị Vũ. Tôi nhanh chóng gật đầu đồng ý. Trẻ con ngoan, nhanh ăn đi. Chùm giám thị trực tiếp đưa cho tôi một đống dâu tây. Tôi nhận lấy bằng cả hai tay. Trong mùi máu nồng nàn,
Tôi mơ hồ thấy một chiếc răng. Một chiếc răng cũ mà con người dùng để nhai. Đúng không? Trùm giám thị nói hiền từ. Tôi cầm đựng dâu tay. Toàn thân tôi cứng đờ. Tôi đột nhiên nhớ về thí sinh mặc áo đỏ đó. Cậu ấy đi đâu rồi? Tại sao bạn không ăn nhỉ? Nữ giáo viên hỏi. Gậy điện kêu rít rách, như thể gần tai. Tôi cố gắng hết sức để ngăn ngừa nôn mửa, nhẹ nhàng ăn một chút. Không ngon sao? Nữ giáo viên lại hỏi. Không biết đó có phải là áo rác không? Miệng tôi mềm mại và có kết cấu kỳ lạ mang mùi dì xét. Thật ngạc nhiên khi nó thực sự trở thành dâu tây chua ngọt ngon miệng. Dâu tây và từng quả rõ ràng. Nhưng trước đây, họ trông rõ ràng giống như kem tan chảy. Tôi nhìn giống như đống dâu tây đó. Thật ngạc nhiên, chỉ là dâu tây thôi. Thậm chí chiếc răng bên trong cũng biến mất. Ăn ngon rồi nhanh về ghế thi tiếp tục làm bài nhé. Giám thị của bạn nói. Cây gậy điện trong tay anh ấy đã biến mất. Thay vào đó là một số thứ tồi tệ. Đề thi được tạo thành từ giấy vụn. Các thí sinh khác đều trở về ghế thi một cách yên lặng, như một đám robot tuân lệnh cùng lúc. Tôi cũng học theo hình dáng của họ, yên lặng trở về ghế thi để làm bài. Vào lúc này, trời sáng lên, ánh nắng chiếu vào. Ánh nắng chói chang đốt cháy cánh bay của các thí sinh làm bài. Cánh bay và lông vũ của họ kêu than trong lửa. Đừng ồn ào, giữ yên lặng. Nữ giám thị nhẹ nhàng nhắc nhở mọi người. Sau khi trời sáng, nhất định phải viết văn môn ngữ văn. Tôi cầm bút nhưng không biết phải làm gì. Hai quy tắc mâu thuẫn. Tôi cuối cùng nên nghe ai? Các bạn học sinh hãy kiên trì một chút. Giám thị Lý khích lệ mọi người, Phượng Hoàng phải néo lại, mới có thể tái sinh qua lửa. Những đau đớn này là phúc lành từ trời cao dành cho các bạn. Là phúc báo, các bạn học sinh đều chịu đựng cánh bay bị đốt cháy. Trên tờ giấy làm bài văn ngữ văn, họ viết bài hết mình. Tôi căng thẳng dùng cánh bay quấn lấy mình. Cặp lông vũ trắng tinh khiết này không bị ánh nắng cháy hỏng. Nó chỉ trở nên ngày càng trong suốt. Lại là bạn rồi. Nữ giám thị dùng gậy điện gõ vào bàn tôi. Không phải đã nói là sau khi trời sáng, nhất định phải viết văn môn ngữ văn sao? Bạn đang làm gì vậy? Tôi chỉ có thể cầm tờ giấy làm bài văn ngữ văn và bắt đầu viết. Ngay tại đầu bút của tôi, khi nó chạm vào thẻ trả lời, như thể đã kích hoạt một công tắc nào đó. Tôi đang trở nên trong suốt, cánh bay lại trở thành thể chất. Ánh nắng chiếu lên đó. Lông vũ trên cánh bay của tôi giống như các thí sinh khác, bị ánh nắng châm lên. Đau thật nhiều. Ánh sáng châm lên dường như không phải là cánh bay, mà là toàn bộ thân thể tôi. Tôi không muốn viết nữa. Nhưng giám thị của bạn đứng trước bàn tôi, mỉm cười nhìn chằm chằm vào tôi. Cô giáo, xin đừng nhìn tôi nữa. Tôi quá lo lắng rồi. Tôi không biết viết gì tốt. Tôi khẩn cầu thầm lặng. Cô giáo, xin hãy đừng còn nhìn chằm chằm vào tôi nữa. Tôi sắp sụp đổ rồi. Bạn làm như vậy nếu ảnh hưởng đến điểm số thi đại học của tôi, bạn có chịu được trách nhiệm không? Tôi sắp điên rồi. Nữ giám thị vẫn mỉm cười và nhìn chằm chằm vào tôi, cuối cùng đã có phản ứng. Cô ấy nhếch mép một cách không bận tâm. Bạn nghĩ bố mẹ bạn đã đưa bạn vào phòng thi này? Họ còn quan tâm đến điểm số thi đại học của bạn sao? Kỷ niệm của bố mẹ trong phòng thi tràn đến. Tôi đau đầu như vỡ nát. Nhưng cánh bay của tôi đau hơn. Tôi lật ra tờ bài thi tiếng Anh của mình. Tôi phải làm bài tiếng Anh. Khi làm bài tiếng Anh, cánh bay của tôi sẽ trở nên trong suốt. Trong suốt thì không đau nữa. Đèn điện của nữ giám thị cô ấy đè lên bàn. Đè xuống tờ bài thi của tôi không phải vừa nói rồi sao? Đã nói rồi, sau khi trời sáng, nhất định phải viết văn môn ngữ văn. Tại sao không được hỏi? Tuân theo mệnh lệnh. Vì sao cô ta lại nâng cây gậy điện lên lần nữa? Cây gậy điện đập mạnh vào người tôi. Cánh bay của tôi bị ánh nắng cháy xém, chỉ để lại một lớp cho màu đỏ thẫm trên mặt đất. Tôi đau đớn đến mức lăn lộn trên đất. Và do điện áp mạnh, tôi không thể cử động. Ý thức của tôi dần trở nên mờ mịt. Chỉ có một giọng nói, người vang lên lặp đi lặp lại trong lòng tôi. Tại sao vì gì? Tôi không bỏ lỡ gì, không biết đã bao lâu rồi. Tôi cuối cùng cũng tỉnh dậy, lại nằm trong khu vực xanh của trường. Mũi tôi có một tấm giấy lớn mềm mại và nhăn nheo. Trên đó, cùng một câu được viết bằng các kiểu chữ khác nhau. Tôi không sai, những chữ này đều màu đỏ. Tôi khó khăn trườn lên khỏi khu vực xanh. Cánh bay của dâu tây biến thành cành cháy. Những người mặc áo trắng không phải là những người tốt. Không còn nghi ngờ gì nữa, tôi rơi vào một tình huống rất kỳ lạ. Và cách duy nhất để rời khỏi đây là tuân thủ các quy tắc ở đây.
Tôi quyết định tìm người mặc áo đỏ. Tôi muốn tìm thấy giám thị thật sự. Nhanh chạy đi, trái tim tôi rung lên dữ dội. Chính khi tôi định ném bỏ cây bút đỏ này, một giọng nói như mộng du vang lên, khan và tuyệt vọng. Tôi nhanh chóng trốn vào bụi rậm gần nhất. Một cô gái trẻ tuổi mặc váy đỏ rách rưới, râu tóc rối bời, khuôn mặt như giấy cũ, như một con xác sống. Cô ấy đưa tay tiến tới tôi. Trên mắt cô ấy đính một chiếc cọc băng rất lớn, gần như đâm thẳng vào não bộ. Máu và dịch trộn lẫn chảy ra từ lỗ. Tôi nhìn thấy khiến dạ dày tôi bung bung lên. Tôi không sai, cô ấy đang mơ màng tiến tới tôi. Tôi phải làm bài tiếng Anh. Một chiếc váy đỏ lấp lánh như bầu trời. Ánh hoàng hôn nắm chặt cô ấy, nhanh chóng nắm chặt cô ấy. Một nhóm đàn ông mặc áo trắng đuổi theo. Họ lao về phía cô gái váy đỏ giống xác sống, đặt cô ấy vào túi rác và mang đi. Tôi không sai. Cô gái váy đỏ vật lộn nói. Máu tràn đầy mặt đất. Nơi cô ấy từng đứng, một cây bút đỏ bị bỏ quên. Cô ấy có hai mắt, mặc váy đỏ, cầm bút đỏ. Thay vì cây gậy điện, cũng không phải là đề thi, nhưng cô ấy vẫn còn là con người sao? Tôi đã đợi rất lâu, cho đến khi xác nhận rằng những người đàn ông áo trắng sẽ không ra ngoài, mới cẩn thận bước tới phía trước cây bút đỏ. Đây là một cây bút ký thông thường, nắp bảo vệ đầu bút vẫn còn, dường như chưa bao giờ được sử dụng. Tôi nhặt nó lên và cầm trong tay. Trên thân bút là một dòng chữ xinh đẹp bằng phái nhỏ. Trước khi có sự giác ngộ được rèn luyện bằng thân thể, đừng chạm vào bất kỳ thứ gì màu đỏ. Đặc biệt đừng cầm bút đỏ trong tay. Chết tiệt, tôi đã cầm bút đỏ trong tay rồi. Nhưng cô ấy lại bảo tôi đừng cầm trong tay. Tôi cố gắng quay thân mình, cầm thắt cổ. Tôi nhìn thấy một dòng chữ ở mặt khác. Ghi si anh gốc, tôi đang tôn vinh truyền thống dân tộc. Tại sao lại có người ở nơi nguy hiểm như vậy? Làm trò đùa ngu ngốc như vậy. Chính khi tôi định ném bỏ cây bút đỏ này, một dòng chữ lại xuất hiện. Nhanh chạy đi, trái tim tôi đột nhiên rung lên. Đó là cô gái váy đỏ mà tôi vừa thấy. Nhưng tình trạng của cô ấy tệ hơn. Chân phải của cô ấy cong theo một tư thế phi lý. Chẳng lẽ tất cả vừa rồi chỉ là giấc mơ? Tôi cọ mắt, chuẩn bị tiếp tục làm bài. Vào lúc này, tôi nhận thấy cây bút trong tay mình đã biến thành bút đỏ vào lúc nào không biết. Trên đó, hai chữ nhanh chạy rõ ràng hiển thị. Lại là bạn rồi. Bạn thật dám cầm trộm cây bút đỏ của phòng giáo viên. Giám khảo của bạn nhìn tôi đầy tức giận. Đôi mắt trên ngực cô ấy rơi nước mắt máu. Có vẻ như tôi phải dạy bạn một bài học. Nếu không, bạn không học được cách nghe lời. Hắn ấy kéo tôi ra khỏi phòng thi, nhưng từng người một ngã xuống chân giám thị. Tôi thấy chân của giám thị đã biến thành da dê. Chân dê biểu tượng cho tội lỗi. Người đuổi theo tôi sau lưng càng ngày càng nhiều. Cửa ra ngoài ngay trước mắt tôi. Tôi chạy hết sức mình. Chỉ một chút nữa là tôi đã tới gần. Tôi vẫn bị bắt giữ. Cửa ra ngoài gần như chạm tới. Nhưng đó là vực thẳm mà tôi không bao giờ có thể vượt qua. Nếu tôi có cánh bay thánh thiện như thiên thần, liệu tôi có thể trốn thoát khỏi sự mơ hồ này? Thả tôi đi, người điên. Bạn hoàn toàn không xứng đáng làm giáo viên. Dưới cơn sốc điện mạnh, tôi nhanh chóng không thể nói được. Không biết đã bao lâu rồi, dòng điện cuối cùng cũng dừng lại. Tôi cuối cùng cũng thở được. Giám khảo nhẹ nhàng vỗ vào má tôi. Những học sinh như bạn không nghe lời. Tin rằng sau một khoảng thời gian giáo dục này, các bạn học sinh này chắc chắn sẽ có tương lai vô cùng tươi sáng. Trong tương lai, tôi nhìn vào những vết thương rải rác trên cơ thể mình. Liệu tôi còn tương lai nữa không? Toàn bộ chỉ là một trò đùa. Bố mẹ. Các bố mẹ ở đâu? Tôi rất đau đớn. Lúc này, tiếng chìa khóa xoay vang lên ngoài cửa. Đó là bạn giám thị đã trở về chứ? Tôi khó khăn nhìn qua, nhưng tôi lại thấy một người mặc váy đỏ. Chính khi tôi định nhìn kỹ, tôi cảm thấy một cơn đau dữ dội đang đến. Mở mắt lại lần nữa, tôi nhận ra rằng tôi đã trở lại lớp học. Khuôn mặt cô ấy đầy máu. Toàn thân cô ấy chỉ có thể bò trên đất. Cô ấy tháo dây trói tôi, đưa một chiếc chìa khóa vào tay tôi. Nhanh chạy đi qua cửa Tây. Nhất định phải trốn thoát. Cô ấy dường như đã dùng hết sức lực. Chỉ khi đã dùng hết sức lực mới nói ra những chữ này. Nhanh chóng, cô ấy hoàn toàn không còn động tác. Tôi chảy nước mắt đầy khóc lóc, nhưng không dám dừng lại. Nhặt lấy chìa khóa và lao ra khỏi căn phòng nhỏ tối. Lúc này tôi mới nhận ra, tất cả học sinh đều trở nên rối loạn. Họ cố gắng phản kháng hết sức, dẫn tôi vào một căn phòng nhỏ tối tăm, trói tôi vào một chiếc ghế lạnh lẽo.
Thầy, tôi cũng không biết cây bút đỏ đến từ đâu. Tôi không lấy trộm. Xin hãy tha cho tôi. Tôi đổ mồ hôi lạnh, liên tục cầu xin. Giám khảo cười khùng một lần. Trẻ em không nghe lời sẽ bị trừng phạt. Hãy ngoan là mọi chuyện sẽ qua nhanh. Anh ấy kéo một công tắc. Một cơn sốc điện mạnh bao phủ toàn thân tôi. À! Tôi không thể không hét lên dữ dội. Trở lại thế giới bình thường. 3 tháng sau, tôi cuối cùng đã gặp bố mẹ và giáo viên của mình. Thật sự cảm ơn sự giáo dục của các bạn. Đứa trẻ này thật là không nghe lời. Bây giờ thật ngoan hơn rất nhiều. Tất cả đều là công lao của các bạn. Không, đây là những điều chúng ta làm khi làm giáo viên. Đáng bị trừng phạt. Nói xong, hắn quay đầu và rời đi. Đóng tôi trong căn phòng tối đen này. Cơ thể bị tra tấn, và nỗi đau trong lòng gần như làm tôi điên.